Để móc mẫu cột tóc này, mình sẽ sử dụng 2 sợi thun cột tóc. Len mình sẽ sử dụng len mohair sợi nhỏ có kích thước khoảng 0.8 mm và kim móc có kích thước 2,5 mm. Ngoài ra mình sẽ sử dụng hạt trai để trang trí. Rồi, mọi người hãy chuẩn bị kim và các nguyên liệu, chúng ta sẽ cùng nhau móc mẫu cột tóc này nha. Mình sử dụng len mohair màu hồng. Bây giờ mình sẽ đưa len qua sợi thun cột tóc như thế này và mình cột nó lại để cố định sợi len. Sau đó mình sẽ đưa kim móc để lấy mũi móc đầu tiên. Mình sẽ đưa kim qua phần sợi thun như thế này và mình kéo len lên và móc một mũi đầu tiên. Sau khi mình có mũi bính đầu tiên, mình sẽ móc vào vòng thun này là các mũi đơn. Và bây giờ mình sẽ móc mũi đơn đầu tiên. Đây, mình đưa kim qua vòng thun như thế này và lấy len lên, móc một mũi đơn. Mình sẽ đánh dấu mũi đơn đầu tiên này lại. Sau đó mình sẽ tiếp tục móc các mũi đơn vào vòng thun này như vậy. Mình sẽ lặp lại cách móc như vừa rồi để tạo thành các mũi đơn, và khi các mũi đơn nó đầy hết cái vòng thun này đó, thì mình dừng lại. Đó. Mình sẽ móc như vậy cho đến khi nó đầy và nó che hết cái phần thun. Khi mình móc đến một đoạn thì mình sẽ đẩy các mũi đơn này dồn lại. Đây, mình căng dây thun ra và mình sẽ đẩy các mũi đơn dồn lại. Đã, sau khi mà dồn lại được như thế này nè, rồi mình sẽ tiếp tục móc tiếp và mình sẽ thực hiện như vậy cho đến khi mà nó che hết cái vòng thun nha. Rồi bây giờ mình móc đến đây rồi nè, nó đã che hết cái phần dây thun này thì mình sẽ gỡ cái kim đánh dấu này ra. Mình sẽ móc một mũi dời để kết hàng. Rồi chúng ta sẽ nông ra thử nè. Nó sẽ như thế này ha, nó vẫn còn giữ được cái độ giãn của dây thun nha. Hàng móc thứ hai mình sẽ lên 2 bính và ở chân lên bính này mình sẽ móc một mũi kép. Mình lấy len và móc vào đây một mũi kép. Rồi mình sẽ đánh dấu lại. Rồi chân tiếp theo mình sẽ móc vào đây một mũi kép. Rồi qua chân tiếp theo mình sẽ móc tiếp một mũi kép. Và chúng ta sẽ lặp lại cách móc như vậy, mỗi chân móc là một mũi kép. Chúng ta sẽ móc cho đến hết hàng. Khi móc thì mọi người khi mà khó thấy cái chân móc á thì mọi người sẽ kéo nó ra như thế này nè. Mình kéo ra mình sẽ thấy được cái chân móc và mình móc vào. Đó. Mình sẽ móc như vậy. Và qua khỏi cái đoạn này thì mình sẽ kéo tiếp để cho nó rộng ra, mình nhìn thấy được cái chân móc để mình móc cho nó dễ. Đó, mình tiếp tục kéo nè.
móc mũi dời và chân móc đầu tiên này để mà kết hàng. Như vậy là mình đã kết thúc hàng móc thứ hai. Hàng móc thứ ba chúng ta sẽ móc như sau. Mình sẽ lên 2 bính nè, và mình sẽ móc mũi chân sau, và mình sẽ móc cái dây ở phía sau. Đây, ở đây thì nó sẽ có 2 dây, 2 dây móc như thế này ha. Mỗi chân móc nó sẽ có 2 dây, thì mình sẽ móc cái dây phía sau này nè. Đó. Rồi mình đưa kim vào và mình móc vào chân phía sau này một mũi kép như thế này. Và ở chân này mình sẽ tiếp tục móc một mũi kép nữa. Đó. Qua chân tiếp theo mình sẽ móc ở cái chân sau như vậy, và mình móc vào đây là 2 mũi kép chung chân. Chúng ta tiếp tục qua chân móc thứ ba. Chân móc thứ ba này mình cũng móc 2 mũi kép chung chân. Và chúng ta lặp lại cách móc vừa rồi cho đến hết hàng thứ ba này. Mỗi chân móc chúng ta sẽ móc là 2 mũi kép chung chân. Thì khi mình móc xong hàng móc thứ ba nè, mình sẽ kết hàng vào đây. Thì mọi người có thể thấy là nó đã tạo hình thành những cái bèo giống như thế này nè. Lên hàng móc thứ tư mình sẽ móc lên 4 mũi bính, và ở chân móc lên bính này mình sẽ móc vào đây là một mũi kép đôi. Thì mũi kép đôi mình sẽ lấy len 2 lần như thế này. Rồi mình đưa qua chân móc, mình kéo len 1 lần, kéo len lần thứ hai, rồi mình sẽ kéo len lần thứ ba. Như vậy là mình thực hiện xong một mũi kép đôi. Sau đó qua chân tiếp theo mình sẽ móc vào đây là 2 mũi kép đôi chung chân. Đây, mình sẽ móc vào đây một mũi kép đôi nè. Rồi mình móc tiếp một mũi kép đôi nữa. Sau đó mình sẽ móc lên một bính. Ở dưới này mình sẽ bỏ qua một chân, mình qua chân tiếp theo mình sẽ móc vào đây là 2 mũi kép đôi chung chân. Một mũi. Đây, mình thực hiện thêm một mũi kép đôi nữa. Rồi mình sẽ lặp lại cái cụm móc vừa rồi là lên một bính, và đồng thời phía dưới này mình bỏ một chân móc, mình qua chân móc tiếp theo mình móc vào đây là 2 mũi kép đôi chung chân. Rồi chúng ta sẽ lặp lại cái cụm móc vừa rồi cho đến hết hàng nha. Đầu tiên là mình lên một bính, 2 mũi kép đôi chung chân, bỏ một chân móc phía dưới. Hàng móc thứ 5 mình sẽ lên 2 bính, và ở chân lên bính này mình sẽ móc vào đây là một mũi kép.
Qua chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi kép. Qua chân tiếp theo mình cũng móc một mũi kép. Và như vậy chúng ta sẽ móc lần lượt là mỗi chân một mũi kép. Ở đoạn này nó là mũi bính, cho nên mình cũng móc vào đây một mũi kép. Rồi sau đó mình sẽ qua chân tiếp theo này mình móc một mũi kép. Mọi người sẽ móc lặp lại mỗi chân một mũi kép cho đến hết hàng nha. Trước hết là mình sẽ xả một ít len ra. Mình sẽ kéo nó một đoạn thôi. Có thể là sẽ là rất là dài. Đây mình sẽ cắt đoạn len ra. Ở cái mũi móc này mình vẫn giữ như vậy ha. Mình giữ kim đây. Và khi mình cắt len ra rồi á thì mình sẽ xỏ qua cây kim. Đây là loại kim mà mình dùng để xỏ hạt ấy. Đây rồi mình sẽ lấy hạt trai nè, mình xỏ vào. Chúng ta sẽ xỏ hạt trai vào ha, mọi người sẽ xỏ mình xỏ chắc khoảng 20 hạt, 20 hoặc 30 hạt tùy theo mọi người muốn làm nhiều hay ít ha. Mình sẽ xỏ khoảng 30 đi, mình sẽ xỏ 30 hạt nha. Mình sẽ bắt đầu móc hàng móc thứ 6. Mình sẽ móc lên 3 mũi bính. Rồi sau đó là mình sẽ kéo cái hàng trai lại. Đây là lại đây ha. Mình sẽ kéo lại đây. Rồi mình sẽ lấy len móc qua một mũi bính. Đó, như thế này. Rồi sau đó là mình móc tiếp 3 mũi bính. Rồi xuống đây mình sẽ bỏ hai chân móc 1 2, mình qua chân móc thứ 3, mình móc vào đây là một mũi đơn. Đó, như vậy là mình đã kết được một hạt trai vào. Bây giờ chúng ta sẽ lặp lại cách móc như vừa rồi. Mình móc lên 3 mũi bính. Đó, rồi kéo cái hạt trai này lại. Kéo hạt trai lại xong rồi mình sẽ móc một mũi bính qua hạt trai. Rồi móc tiếp 3 mũi bính. Và ở phía dưới này mình sẽ bỏ đi hai chân. Mình qua chân móc thứ 3, mình móc một mũi đơn. Đó. Như vậy là chúng ta sẽ lặp lại cái cách móc vừa rồi để mà mình kết những cái hạt trai vào. Đó, tuy nhiên là ở đây là mình sẽ móc xen kẽ. Ở đây mình lên 2 hạt trai rồi thì mình sẽ móc là 6 mũi bính. Đó, mình không có lấy hạt trai nữa ha. Mình không lấy hạt trai nữa, mình móc 6 mũi bính. Sau đó là mình ở dưới này mình cũng bỏ hai chân. Và mình qua chân móc thứ 3, mình móc một mũi đơn như thế này. Thì tùy mọi người thích kết hết hạt trai hết thì mình cứ mỗi một họa tiết như vậy mình sẽ kết một hạt trai vào ha. Còn như mình là mình sẽ móc xen kẽ thì ở đây mình sẽ tiếp tục móc là 6 mũi bính. Đây, mình cũng móc lên 6 mũi bính xong rồi mình bỏ hai chân và mình qua chân thứ 3 này mình móc một mũi đơn. Đó, là mình bỏ được hai chân là mình tạo được hai họa tiết nè. Hai họa tiết này mình bỏ. Đó, rồi mà bây giờ mình sẽ lặp lại là lấy hạt trai ha. 3 mũi bính nè. Rồi mình sẽ lấy hạt trai vào. Rồi móc một mũi bính qua hạt trai. Rồi tiếp tục móc 3 mũi bính. Phía dưới này mình bỏ đi hai chân móc và qua chân móc thứ 3 móc một mũi đơn. Đó. Rồi mọi người cứ lặp lại cách móc như vậy ha cho đến hết cái hàng này. Rồi sau khi là mình móc xong hàng móc thứ 6 này, mọi người có thể thấy là các hạt trai nó đã được đính vào như thế này ha. Đó. Thì ở cái đoạn mà mình móc mũi dời để kết hàng nè, mình sẽ xỏ kim vào và mình sẽ giấu len.
Mình có thể giấu cái len vào các mũi móc như thế này, nhưng mà vì mũi móc nó khá là thưa cho nên là mình sẽ giấu và cột nó lại, cột cố định lại thì sau đó mình mới cắt len. Rồi, như vậy là mình cắt len được rồi. Ở mẫu này mình hướng dẫn mọi người là mình sẽ móc một màu, còn nếu mọi người thích móc hai màu giống như cái màu xanh này á, một lớp màu trắng và một lớp màu xanh á, thì ở cái hàng móc thứ 3 nè, hàng móc thứ 3 khi mà mình móc mũi chân sau đó thì mình còn lại một cái dây của mũi chân trước nè. Thì dây này mình có thể nối cái len màu khác vào để mình móc tiếp, và mình sẽ lặp lại cách móc của hàng 3, 4, 5 và 6 ở cái dây phía trước này nha. Thì như vậy là mọi người sẽ tạo được thêm một lớp nữa. Còn ở mẫu này thì mình thấy là một màu như thế này khá là xinh. Mọi người đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Chúc mọi người móc len vui vẻ và có nhiều sản phẩm xinh yêu. Hẹn gặp lại mọi người trong những video sắp tới. Chào tạm biệt.